anh em nha. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y tú me ves como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la pista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, uy, ay, prendimos, apagamos. Arriba y abajo, ay, prendimos, apagamos nunca. Baila, baila conmigo, que yo el paso te sigo. Sea mamá conmigo, amigo, amigo. Que yo el paso te sigo. Sea mamá conmigo, amigo, amigo. Sea mamá conmigo. Viên nguyên bản ha, từ cái chốt này ha. Nóc nhà có dăm li ti ha, không đáng kể anh em ơi. Cây này còn quá vàng hoàn hảo ha. Tơ lông mèo, 5 chấu mập ú nu ha. Đó là 5 chấu mập ú nu ha. Chủ đề thác ông mòn Vinh Hãn ha. Chủ đề quảng cáo vỏ xe tải ha. 1 ha, 3 chấm 4 chấm bát pen, bát số bát pen ha. Đầu này 56, 55 8 chấm, này là 56 à. Đầu 56, cuối 55 đầu 56. Lề 5 dấu mập ha, cuối 55 đầu 56 à. Lề 5 dấu mập, thẳng băng đẹp tuyệt vời anh em. Một vỏ rác ha, 3 chấm 4 chấm bát số bát pen, chữ xéo à. Âm là bao phê ha. Giúp dụ cho anh em xem luôn. Ruột là bao đẹp ha. Ruột anh em trục dẫn ha. Bát 2517191 ha. Bát pen ha. Đó, Zippo mọc 3 hàng chữ à. Trùng chuẩn nha anh em. Bánh xe cho chỉ nè, bánh xe cho chỉ copper nè. Đó, búa tán chốt dù nè, zin nguyên bản ha. Búa zin ha, chốt tán dù ha, lưỡi gà gù nè, tim bọt nè. Bánh xe siêu bén ha, búa khỏe. Đó, zin hết toàn bộ nha anh em. Ruột cũng còn khá ha, chẳng sang bông tim là đầy đủ anh em. Rồi 55 56 anh em nào cần liên hệ ha. Chủ đề Vinh Hãn nha anh em. Chủ đề quảng cáo vỏ xe nha, vỏ xe tải câu nổi tiếng ha. Quay lại cho anh em cái lề coi, anh em cái lề khỏi che bao zin hết từ A đến Z ha, từ nhà đến trường, từ trường đến nhà nha anh em. Rồi chào anh em nha. Hello ha. Chào anh em nha. Hãy quay cho anh em một cây đời xưa 5X 58 nha anh em. Cây này chủ đề xe máy nha. Thơ âm mòn Vinh Hãn nha. Chủ đề này em chưa có tra ra nha. Cái này ký hiệu, huy hiệu gì
ô vuông, 4 ô vuông nè, này không biết huy hiệu gì nha anh em, chưa có tìm hiểu. Đợi 5 mét anh em ơi. Cây này thì có dăm kim theo xưa ha, theo năm tháng nè, này nó nhiều tuổi. Này lối đẹp ha, này lối là thẳng băng bao zin cho anh em nha. Nóc nhà nè, dăm kim, ti không đáng kể anh em ơi, đời xưa. Lề quan trọng, cái lề búa tán bánh xe ngon lành là ok nha anh em. 4 chấm là anh em, 4 chấm ha, bát giữa ha, chữ 58 nha, vỏ nát nha anh em. Anh em nhìn nghiêng mới thấy vỏ chấm ha, đó 4 chấm trước là 4 chấm sau nè, bát giữa là chữ 58 nha. Cây này còn quá ok nha anh em. Bánh là siêu bào ha. Đời xưa mà âm bon bon bon, quá chuẩn anh em ơi. Đó, 58 mà 6 hàng chữ đứng nha, bát giữa nha, 6 hàng chữ đứng bát giữa, chữ 58 nha anh em. Mà cái này được 58 đời đời đầu nha anh em, đầu tiên. Này cuối với cuối lộn nha anh em, sorry. Này cuối 58 đầu 59 nè. Này 58 59 nè, vẫn một xài ruột nha. Và được cái là cái này đầu quá, đầu 58 xài lưỡi gà gù nha anh em, lưỡi gà gù. Theo là giữa 58 6 giờ đứng lưỡi gà lá lúa tới 59 luôn. Này lưỡi gà gù đầu 58, lưỡi gà gù, còn lưỡi gà gù kìa. Ruột 6 chữ trùng chuẩn nha anh em, được lưỡi gà gù nha. 58 lưỡi gà gù, đầu là đầu 58. Năm 58 nha anh em. Bánh xe siêu bán, bao bán cho anh em nha. Rồi anh em nào kết alo rồi chào anh em nha.